Cùng với các đơn vị khác, trong những ngày qua, cán bộ chiến sĩ Quân đoàn 2 thi đua đẩy mạnh tiến độ thi công tường rào bảo vệ sân bay Miếu Môn. Những đơn vị đang trực tiếp thi công đã tích cực triển khai máy móc, trang bị và nhân lực, khắc phục khó khăn của thời tiết, đẩy nhanh tiến độ thi công. Đến nay, nhiều hạng mục đã vượt chỉ tiêu kế hoạch đề ra. Đến thăm cán bộ chiến sĩ đang thi công trên công trường, đồng chí Đại tá Nguyễn Văn Kiên, Phó Tư lệnh Quân đoàn, thay mặt Bộ Tư lệnh Quân đoàn đã đánh giá cao tinh thần trách nhiệm và quyết tâm của cán bộ chiến sĩ đang trực tiếp thi công công trình có ý nghĩa quan trọng về quốc phòng và an ninh. Quá trình thi công, cán bộ chiến sĩ Quân đoàn 2 luôn bám sát kế hoạch, căn cứ chính xác các mốc giới đã được xác định. Công tác cắm mốc giới, bàn giao mốc giới đã có sự giám sát chặt chẽ của cấp ủy chính quyền địa phương. Một trong những lý do để cán bộ chiến sĩ đơn vị Quân đoàn 2 hoàn thành tốt khối lượng xây dựng lớn như vậy là sự đồng thuận, ủng hộ, giúp đỡ nhiệt tình của cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương. Và chúng tôi được biết là Lữ đoàn Công binh 219 thuộc Quân đoàn 2 được Bộ Quốc phòng giao nhiệm vụ xây dựng tường rào bảo vệ sân bay Miếu Môn. Đoàn cán bộ của Đảng ủy, Hội đồng dân, Ủy ban dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và các ban ngành đoàn thể của xã Đồng Tâm cũng xuống đây để gặp gỡ, thăm hỏi, động viên và chia sẻ với lại toàn thể cán bộ chiến sĩ của Lữ đoàn Công binh 219 trong điều kiện thời tiết hiện nay cũng rất là khắc nghiệt, mưa rồi còn lúc thì rét, mưa nắng. Chúng tôi rất là chia sẻ cái khó khăn vất vả của toàn thể cán bộ chiến sĩ. Cũng biết đây là một nhiệm vụ quan trọng được Bộ Quốc phòng giao. Xuống thăm hỏi thì có một chút quà để tặng các đồng chí và chúc cho các đồng chí luôn có sức khỏe và sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ được Bộ Quốc phòng giao cho. Bằng những việc làm thiết thực, cán bộ chiến sĩ Quân đoàn 2 đã tô đậm hình ảnh cao đẹp bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.